Máy bay C-17 đến thành phố Hồ Chí Minh đưa nhân viên gìn giữ hòa bình Việt Nam tới Nam Sudan. Chiều hôm qua 30 tháng 9, máy bay vận tải quân sự C-17 của Australia đã đến thành phố Hồ Chí Minh để chở lực lượng quân y Việt Nam sang Nam Sudan làm nhiệm vụ. Đúng 15 giờ ngày 30 tháng 9, máy bay vận tải quân sự C-17 hạ cánh và lăn bánh vào vị trí tiếp nhận hàng hóa, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Đây là hoạt động nằm trong thỏa thuận hỗ trợ Việt Nam triển khai bệnh viện dã chiến thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình tới phái bộ của Liên Hiệp Quốc tại Nam Sudan. Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến rà soát và kiểm tra công tác chuẩn bị hàng hóa cho các nhân viên lên đường tới Nam Sudan. Trước đó, vào sáng ngày 21 tháng 9, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cho biết công tác chuẩn bị cho bệnh viện quân y dã chiến đưa đi làm nhiệm vụ tại Nam Sudan đã hoàn thành, sẵn sàng lên đường. Thông qua kênh hợp tác quốc tế về quốc phòng, Việt Nam cũng nhận được sự hỗ trợ từ các quốc gia như Anh, Úc, New Zealand trong đào tạo tiếng Anh, tổ chức các đợt huấn luyện chuyên sâu, huấn luyện bổ sung cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 theo yêu cầu của Liên Hiệp Quốc. Tháng 2 2018, đoàn kiểm tra của Liên Hiệp Quốc đánh giá là 100% cán bộ chiến sĩ, nhân viên bệnh viện có đủ tiêu chí và năng lực để triển khai thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan. Gần đây nhất, ngày 26 tháng 9 vừa qua, tại trụ sở Liên Hiệp Quốc ở New York của Mỹ, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hiệp Quốc, Đại sứ Đặng Đình Quý và Phó Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc là Atul Khair đã ký kết bản ghi nhớ về việc Việt Nam cử Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 tới Nam Sudan. Dự kiến hôm nay ngày 1 tháng 10, Bộ Quốc phòng sẽ tổ chức lễ xuất quân Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 lên đường tới Nam Sudan. Nếu như các bạn thấy những bản tin quân sự hay và hấp dẫn, thì hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách ấn đăng ký theo dõi. Việc đăng ký trên hoàn toàn miễn phí. Video này hãy like và chia sẻ cho bạn bè của mình. Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment ở bên dưới. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.